Tiền lương của bạn vừa được chuyển vào tài khoản. Bạn mở ứng dụng ngân hàng, nhìn con số trong tài khoản đẹp đến mê ly và chỉ trong vòng 3 giây, bạn cảm thấy mình giàu có, rồi thực tế ập đến. Tiền thuê nhà đến hạn, rồi đến thứ ba, xe máy hay xe hơi của bạn lại phát ra tiếng ồn khó chịu. Bạn đã hứa với bạn bè sẽ đi chơi cuối tuần này, vậy mà đến thứ năm bạn lại phải ăn mì gói và tự hỏi tiền của mình đã đi đâu mất rồi. Nghe có quen thuộc không chứ? Tôi tên là Quý và tôi đã dành quá nhiều thời gian để tìm hiểu lý do tại sao ngày lĩnh lương tại sao lại mang cảm giác như Tết, nhưng đến thứ tư lại biến thành một địa ngục tài chính của bạn. Vấn đề không phải là bạn không kiếm đủ tiền, vấn đề là bạn đang làm mọi thứ ngược đời. Bạn coi tiền lương như một lời gợi ý thay vì một chiến lược, và lối suy nghĩ lạc hậu đó đang cướp đi tương lai của bạn. Nếu bạn là người nhìn vào số dư tài khoản ngân hàng và thực sự không biết tiền đã biến đi đâu, hoặc nếu bạn từng tự nhủ mình sẽ tiết kiệm số tiền còn lại, rồi cuối cùng nhận ra chẳng bao giờ còn lại gì cả, hãy nhớ nhấn nút thích video và theo dõi tiếp, vì hôm nay chúng ta sẽ nói về một điều nghe có vẻ đơn giản nhưng sẽ hoàn toàn thay đổi cách bạn suy nghĩ về tiền bạc. Chúng ta đang nói đến việc ăn con ếch vào ngày lĩnh lương. Trước khi bạn bắt đầu tự hỏi liệu tôi có bị mất trí không và nghĩ rằng loài lưỡng cư bằng cách nào đó là chìa khóa dẫn đến tự do tài chính, hãy để tôi giải thích cho bạn nghe. Brian Tracy đã viết một cuốn sách có tên Ăn con ếch, và khái niệm này cực kỳ đơn giản. Bạn hãy làm nhiệm vụ khó khăn nhất, quan trọng nhất trước tiên. Con ếch chính là thứ xấu xí, đáng sợ mà bạn cứ trì hoãn mãi. Trong lĩnh vực năng suất, đó thường là dự án mà bạn vẫn luôn né tránh. Nhưng khi nói đến tiền lương, con ếch lại là điều mà hầu hết mọi người thậm chí không bao giờ nghĩ đến. Con ếch chính là việc trả lương cho bạn trước tiên. Và đây là hầu hết những gì mọi người sẽ làm khi nhận được tiền lương: trả tiền thuê nhà, mua thực phẩm, đổ xăng, mua cà phê và những chi tiêu khác. Họ chỉ trả số tiền tối thiểu trên thẻ tín dụng, và nếu còn dư, có lẽ họ sẽ tiết kiệm. Nhưng đây là sự thật toán học sẽ khiến bạn ngạc nhiên. Nếu bạn chờ đến khi dư tiền mới tiết kiệm, bạn sẽ chẳng bao giờ còn dư nữa. Chi phí của bạn sẽ tự động tăng lên, ngốn hết mọi đồng tiền bạn kiếm được. Và hãy nhớ, đây không phải là lỗi của tính cách, không phải thiếu kỷ luật. Đó là bản chất con người gặp gỡ quy luật kinh tế cơ bản. Người giàu làm điều khác biệt, họ ăn con ếch trước ngay khi tiền lương vào tài khoản. Trước khi làm bất kỳ điều gì khác, họ trả tiền cho chính mình trước. Họ đầu tư, họ tiết kiệm, họ coi bản thân tương lai như chủ nợ quan trọng nhất của mình. Vì vấn đề là ở chỗ việc nuốt chửng con ếch sẽ không dễ dàng, nên nếu bạn chờ đợi, nó chỉ ngày càng to hơn và xấu xí hơn mà thôi. Vậy việc ăn con ếch thực sự trông như thế nào trong đời thực? Nó có nghĩa là giao dịch đầu tiên bạn thực hiện vào ngày lĩnh lương không phải là trả tiền thuê nhà hay tiền ở cửa hàng tạp hóa, mà là trả tiền vào tài khoản đầu tư, trả tiền vào quỹ dự phòng khẩn cấp, trả tiền vào tương lai của bạn. Trước khi chi trả bất kỳ hóa đơn nào, trước khi mua bất cứ thứ gì, bạn phải trả tiền cho chính mình. Và tôi biết bạn đang nghĩ gì: Quý à, điều đó nghe có vẻ tuyệt vời trên lý thuyết, nhưng tôi có những khoản phải trả, tôi có những trách nhiệm, tôi không thể giả vờ như chúng không tồn tại. Và điều đó bạn hoàn toàn đúng, bạn có những khoản phải trả, nhưng đây là điều mà hầu hết mọi người đều hiểu sai. Họ cho rằng các khoản chi tiêu đều như nhau. Họ coi phí đăng ký Netflix giống như tiền thuê nhà. Họ xếp thói quen uống cà phê ở The Coffee House mỗi ngày vào cùng loại với bảo hiểm y tế. Đây là hành động tự sát tài chính. Nếu muốn tích lũy tài sản, bạn phải thành thật về sự khác biệt giữa những gì bạn cần và những gì bạn muốn. Để tôi giải thích rõ hơn, vì đây là điểm mà hầu hết các kế hoạch tài chính của mọi người đều thất bại. Những nhu cầu thiết yếu thực sự là nhà ở, thực phẩm, phương tiện đi lại, điện nước và chăm sóc sức khỏe. Chỉ vậy thôi, không phải gói truyền hình cáp cao cấp, không phải dịch vụ gọi đồ ăn GrabFood, không phải thẻ thành viên phòng tập thể dục mà bạn chỉ dùng 2 lần trong một tháng. Đó là những thứ xa xỉ được ngụy trang thành nhu cầu thiết yếu. Và đây là mục tiêu sẽ thay đổi cuộc đời bạn. Những nhu cầu thiết yếu thực sự của bạn không nên chiếm quá 60% thu nhập ròng. 60% không phải là 80%, cũng không phải là 90%, mà là 60%. Hãy để tôi chỉ cho bạn một phép tính chứng minh tại sao phương pháp
tiết kiệm phần còn lại thất bại. Giả sử bạn kiếm được 25 triệu một tháng, theo lời khuyên truyền thống, bạn sẽ trả tiền thuê nhà có thể là 9 triệu, tiền điện nước 800.000, tiền thực phẩm 3 triệu, tiền trả góp học phí hoặc khóa học hoặc khoản vay tiêu dùng 2,5 triệu, tiền trả góp xe máy hoặc ô tô 2 triệu, tiền bảo hiểm 1,2 triệu, tiền xăng 700.000, tiền điện thoại 300.000 và trước khi bạn kịp nhận ra, số tiền còn lại chưa đến 5,5 triệu đồng. Con số đó bạn nghe có vẻ nhiều nhưng cho đến khi xe cần bảo dưỡng, thay nhớt, bạn bè mời bạn đi ăn tối, bạn cần mua quà sinh nhật và đột nhiên bạn chỉ còn lại khoảng 1 triệu cho cả tháng. Nhưng nếu bạn đảo ngược tình thế thì sao? Nếu điều đầu tiên bạn làm khi nhận được 25 triệu vào tài khoản là chuyển 5 triệu vào đầu tư và tiết kiệm thì sao? Giờ đây bạn buộc phải sử dụng 20 triệu còn lại cho mọi thứ khác. Đột nhiên căn hộ 9 triệu bắt đầu trở nên đắt đỏ đối với bạn. Bạn bắt đầu tự hỏi liệu mình có thực sự cần khoản trả góp xe 2 triệu hay không? Bạn trở nên sáng tạo hơn trong việc mua sắm thực phẩm và quyết liệt hơn trong việc đăng ký các gói dịch vụ giao hàng tận nhà. Tôi có thể nghe thấy những lời phản đối rồi. Quý à, anh không hiểu tình cảnh của tôi. Chỉ riêng tiền thuê nhà đã chiếm 60% thu nhập của tôi rồi. Tiền trả góp xe đang giết chết tôi. Tôi đang sống ở một thành phố đắt đỏ. Nghe này, tôi hiểu, cuộc sống đắt đỏ. Nhưng nếu nhu cầu thiết yếu chiếm hơn 60% thu nhập của bạn thì bạn không có vấn đề về thu nhập, mà bạn đang gặp vấn đề về lối sống, và vấn đề về lối sống cần giải pháp về lối sống. Có thể điều đó có nghĩa là tìm một người ở chung, có thể điều đó có nghĩa là đi một chiếc xe khác, có thể điều đó có nghĩa là sống ở một nơi khác. Tôi biết đó không phải là điều bạn muốn nghe và mong muốn làm, nhưng toán học không quan tâm đến cảm xúc của bạn. Đây là sự thật phũ phàng mà không ai dám nói đến. Xây dựng sự giàu có đòi hỏi phải biết chính xác từng đồng tiền đi về đâu, không phải ước chừng, cũng không phải chính xác một cách tương đối. Hầu hết mọi người không biết mình thực sự tiêu tiền vào những thứ gì. Họ chỉ có một cảm giác mơ hồ rằng tiền vào và tiền ra, nhưng họ không thể nói chính xác nó đi về đâu. Điều này giống như việc cố gắng giảm cân mà không bao giờ bước lên cân hoặc đếm calo. Bạn có thể gặp may, nhưng có lẽ là không. Bạn cần phải tính toán từng đồng tiền, từng ly cà phê và từng gói dịch vụ, từng món đồ mua sắm ngẫu hứng trên Shopee hoặc TikTok Shop, hoặc lúc đứng ở quầy thanh toán. Nghe này, tôi không nói là bạn sẽ không mua những thứ này. Tôi chỉ nói rằng bạn cần phải ý thức về việc mua sắm của mình, vì chi tiêu thiếu ý thức là kẻ thù của việc xây dựng sự giàu có. Khi bạn không biết tiền của mình đi về đâu, nó sẽ đi lung tung trừ những nơi nó nên đến. Khi bạn đã kiểm soát được chi tiêu của mình, khi bạn đã phân biệt được nhu cầu và mong muốn, khi bạn đã cam kết ưu tiên trả tiền cho bản thân trước, thì chúng ta mới có thể nói về thứ tự các phép toán. Bởi vì giống như toán học, có thứ tự các phép toán quyết định xem bạn có nhận được kết quả đúng hay không. Tiền bạc cũng có thứ tự các phép toán quyết định liệu bạn sẽ giàu có hay mãi nghèo khó. Bước đầu tiên cần thực hiện trước khi bạn bắt đầu làm bất cứ điều gì khác. Bạn phải trả tiền cho chính mình trước, nhưng bước thứ hai cũng quan trọng không kém. Bạn phải luôn thanh toán đầy đủ và đúng hạn tất cả các khoản nợ. Lưu ý rằng tôi không nói là trả hết nợ, tôi nói là thanh toán đầy đủ và đúng hạn. Có sự khác biệt ở đây. Bạn cần phải trả ít nhất số tiền tối thiểu cho mỗi khoản nợ, và bạn cần phải trả đúng hạn. Lịch sử tín dụng và uy tín vay của bạn là một trong những tài sản quý giá nhất mà bạn có. Chỉ một lần chậm thanh toán cũng có thể phá hủy nhiều năm xây dựng cẩn thận. Tôi biết bạn rất muốn từ bỏ một khoản thanh toán thẻ tín dụng để tăng tỷ lệ tiết kiệm lên. Đừng làm vậy. Tôi biết bạn rất muốn chậm trả tiền xe vì muốn đầu tư số tiền đó. Đừng làm vậy. Bảo vệ lịch sử thanh toán của bạn, tránh phí phạt và tránh rơi vào nhóm nợ xấu là điều bắt buộc. Đó là nền tảng mà mọi thứ khác được xây dựng trên đó. Lịch sử tín dụng tốt giúp bạn vay với điều kiện tốt hơn khi cần vay mua nhà, vay mua xe, vay kinh doanh, thậm chí đôi khi ảnh hưởng đến việc duyệt hạn mức và lãi suất. Lịch sử tín dụng xấu sẽ khiến bạn mất tiền mỗi tháng trong nhiều năm vì lãi cao, phí phạt, khó vay và bị siết hạn mức. Bước thứ ba là xây dựng quỹ dự phòng khẩn cấp, và đây là lúc mọi người đưa ra định nghĩa khá sáng tạo. Quỹ dự phòng khẩn cấp không phải dành cho những lúc bạn muốn đi nghỉ mát. Tài khoản tiết kiệm này không phải để dùng khi đám cưới bạn bè.
tốn kém hơn dự kiến của bạn. Nó dành cho những lúc xe bạn hỏng, khi bạn mất việc, khi bạn sống có những biến cố bất ngờ và bạn cần tiền mặt ngay lập tức. Bạn cần từ 3 đến 6 tháng chi phí sinh hoạt thiết yếu để trong tài khoản tiết kiệm linh hoạt hoặc tiền gửi ngắn hạn để dễ rút, an toàn và dễ chuyển đổi thành tiền mặt. Không đem quỹ này đi tất cả cho chứng khoán, không khóa vào crypto, vì đây là tiền để sống sót, không phải tiền để chứng minh bạn gan. Đây là lý do tại sao điều này quan trọng hơn bạn nghĩ. Quỹ dự phòng khẩn cấp của bạn không chỉ đơn thuần là có tiền để đối phó với các trường hợp khẩn cấp, nó còn là để phá vỡ vòng luẩn quẩn khiến bạn luôn túng thiếu. Khi bạn không có quỹ dự phòng khẩn cấp, mọi khoản chi tiêu bất ngờ đều trở thành một cuộc khủng hoảng tài chính. Xe của bạn cần thay phanh, vì vậy bạn dùng thẻ tín dụng để trả góp. Điện thoại của bạn bị hỏng, vì vậy bạn mua trả góp một chiếc mới. Có thể là bạn nuôi chó và con chó nhà bạn bị ốm. Thế là bạn phải mượn tiền của người bạn thân, người mà có lẽ cũng đang túng thiếu y như bạn. Một cuộc khủng hoảng lại đẩy bạn ra xa hơn khỏi việc tích lũy tài sản và lún sâu hơn vào vòng xoáy nợ nần. Nhưng khi bạn có quỹ dự phòng khẩn cấp, dù nhàm chán và dễ đoán, điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Những trường hợp khẩn cấp trở thành những bất tiện nhỏ. Xe bạn cần sửa phanh, bạn chuyển khoản và xử lý nó gọn gàng. Cuộc sống vẫn tiếp diễn, không có rắc rối gì cả, không nợ thẻ tín dụng, không vay mượn bạn bè và không làm đảo lộn kế hoạch tài chính của bạn chỉ vì ngày thứ ba bất ngờ xảy ra chuyện không may. Đây chính là sự khác biệt giữa những người xây dựng được sự giàu có và những người chỉ sống qua ngày bằng tiền lương. Bước thứ tư là lúc mọi thứ trở nên thực sự thú vị hơn. Đây là lúc bạn bắt đầu đầu tư cho việc nghỉ hưu. Và tôi không quan tâm bạn đang 22 hay 52 tuổi, bước này là bắt buộc. Những câu nói đắt giá nhất là tôi sẽ bắt đầu đầu tư khi lớn tuổi hơn, tôi sẽ bắt kịp sau, hoặc là câu tôi thích nhất, tôi không kiếm đủ tiền để đầu tư. Hãy để tôi bác bỏ câu cuối cùng đó bằng một vài phép tính cơ bản. Nếu bạn đầu tư 2,5 triệu đồng mỗi tháng, bắt đầu từ năm 25 tuổi, giả sử tỷ suất lợi nhuận hàng năm là 7%, bạn sẽ có khoảng 6,2 tỷ khi 65 tuổi. Nhưng nếu bạn đợi năm 35 tuổi mới bắt đầu đầu tư 2,5 triệu một tháng, bạn chỉ có khoảng 3 tỷ. Thực tế là bạn đã rút ngắn tương lai tài chính của mình xuống một nửa chỉ bằng cách chờ đợi thêm 10 năm. Thời gian quan trọng hơn tiền bạc khi nói đến việc tích lũy tài sản. Bạn không thể mua lại thời gian, nhưng bạn có thể bắt đầu mua tương lai mình ngay hôm nay. Giờ thì đến phần khiến tôi muốn lay tỉnh mọi người nhất. Nếu công ty của bạn có chương trình phúc lợi, quỹ hưu trí tự nguyện, bảo hiểm hưu trí do công ty hỗ trợ, thưởng theo hiệu suất hoặc bất kỳ khoản nào kiểu bạn đóng một phần, công ty hỗ trợ thêm một phần mà bạn không tận dụng đủ điều kiện để nhận trọn vẹn, thì thực chất bạn đang bỏ lỡ một khoản tiền miễn phí. Đây không phải là những lời khuyên tài chính phức tạp, đây chỉ là toán học cơ bản. Nếu công ty hỗ trợ thêm 3% thu nhập cho một chương trình dài hạn mà bạn bỏ qua, thì bạn đang tự nguyện từ bỏ khoản tăng lương 3%. Ai lại làm như thế chứ? Rất nhiều người làm như vậy chỉ vì họ nghĩ thôi để khi nào dư rồi tính. Để tôi nói theo cách có thể khiến bạn đau lòng và thúc đẩy bạn suy nghĩ. Nếu bạn kiếm được 300 triệu một năm và công ty hỗ trợ thêm 3%, thì bạn đang bỏ lỡ 9 triệu tiền miễn phí mỗi năm trong suốt hơn 20 đến 30 năm đi làm. Số tiền miễn phí mà bạn bỏ qua đó có thể tích lũy thành hàng trăm triệu, thậm chí vài tỷ, chỉ vì bạn không chịu ưu tiên cho tương lai. Bạn đã phung phí một khoản tiền khổng lồ chỉ vì nghĩ rằng mình không đủ khả năng đầu tư mỗi tháng. Điều này càng trở nên tàn khốc hơn khi bạn nhận ra rằng hầu hết mọi người chi tiêu nhiều hơn số đó cho những thứ họ thậm chí không nhớ mình đã mua. Cà phê mỗi ngày, mua sắm bốc đồng trên các trang thương mại điện tử, các dịch vụ đăng ký mà họ quên mất mình đã đăng ký. Bạn có thể chi vài trăm nghìn cho một bữa ăn mà bạn sẽ quên mất sau một tuần. Nhưng bạn sẽ không chi vài triệu mỗi tháng cho khoản tiết kiệm hưu trí mà bạn sẽ cần trong 30 năm tiếp theo. Mục tiêu của bạn nên là dành 10% tổng thu nhập cho việc tiết kiệm hưu trí, chứ không phải chỉ 10% lương thực nhận. Tổng thu nhập của bạn bao gồm cả phần thưởng, phụ cấp và những khoản hỗ trợ từ công ty nếu bạn may mắn có được.
Vậy nên nếu bạn kiếm được 300 triệu một năm, bạn nên đầu tư 30 triệu mỗi năm hoặc 2,5 triệu mỗi tháng trước khi bạn nhận được số tiền đó, trước khi bạn có cơ hội tiêu nó vào việc khác. Và làm ơn vì lợi ích của lãi kép, hãy giữ mọi thứ đơn giản. Bạn không cần phải chọn từng cổ phiếu riêng lẻ. Bạn không cần phải canh thời điểm thị trường lên xuống. Bạn không cần phải tìm kiếm Tesla hay Bitcoin. Bạn chỉ cần mua các quỹ chỉ số hoặc quỹ mở đa dạng hóa và không bao giờ động đến chúng. Chỉ cần mua quỹ chỉ số và sống cuộc sống của mình thôi. Bước thứ 5 là lúc bạn cuối cùng cũng có thể tấn công các khoản nợ không phải thế chấp với sự quyết tâm của một người vừa nhận ra mình đã trả lãi cho các công ty thẻ tín dụng một cách vô lý. Nhưng đây là nơi mọi người thường mắc sai lầm. Họ cố gắng quá thông minh, họ tạo ra những bản tính phức tạp so sánh lãi suất, số tiền thanh toán tối thiểu và chi phí cơ hội. Hãy dừng lại điều đó. Hãy chọn một phương pháp và kiên trì thực hiện. Bạn có hai lựa chọn. Phương pháp quả cầu tuyết nợ, nghĩa là trả hết các khoản nợ nhỏ nhất trước, hoặc phương pháp tuyết lỡ nợ, nghĩa là tập trung trả hết các khoản nợ có lãi suất cao trước nhất. Về mặt toán học, phương pháp tuyết lỡ nợ giúp bạn tiết kiệm được nhiều tiền hơn. Về mặt tâm lý, phương pháp quả cầu tuyết lại mang cho bạn nhiều thành công hơn. Hãy chọn phương pháp phù hợp với tính cách của bạn và thực hiện nó một cách kiên trì. Nếu bạn cần động lực từ những thành công nhanh chóng, hãy thử phương pháp quả cầu tuyết. Trả khoản thanh toán tối thiểu cho các khoản nợ và dồn mọi đồng tiền dư vào khoản nợ nhỏ nhất cho đến khi nó được trả hết. Sau đó, lấy số tiền và cộng vào khoản nợ nhỏ thứ hai. Cảm giác được xóa sạch nợ về mặt tâm lý sẽ giúp bạn duy trì động lực khi quá trình này trở nên nhàm chán. Nếu bạn là người có khả năng trì hoãn sự thỏa mãn và muốn tối ưu hóa về mặt toán học, hãy áp dụng phương pháp tuyết lỡ nợ. Chỉ trả mức tối thiểu cho mọi khoản nợ và ưu tiên trả khoản nợ có lãi suất cao nhất. Bạn sẽ tiết kiệm được nhiều tiền lãi hơn theo thời gian, nhưng có thể phải mất nhiều tháng khoản nợ mới biến mất. Phương pháp không quan trọng bằng mọi sự kiên trì. Hầu hết mọi người thất bại không phải vì họ chọn sai chiến lược, mà vì họ liên tục thay đổi chiến lược. Họ áp dụng chiến lược quả cầu tuyết trong 3 tháng, rồi đọc một bài báo về chiến lược tuyết lỡ nợ và chuyển sang chiến lược khác. Sau đó bị phân tâm bởi một chuyên gia nào đó khuyên họ đầu tư thay vì trả nợ, rồi cố gắng làm mọi thứ cùng một lúc và cuối cùng chẳng làm được gì hiệu quả. Hãy chọn một phương pháp và viết nó ra và thực hiện cho đến khi mọi khoản nợ không phải thế chấp được thanh toán hết. Không có ngoại lệ, không sử dụng các hình thức tài chính sáng tạo, không chuyển số dư sang thẻ tín dụng lãi suất 0%, trừ khi bạn có kỷ luật như một nhà sư và có thể đảm bảo sẽ trả hết trước khi lãi suất khuyến mãi hết hạn. Hầu hết mọi người không thể làm được điều đó. Đó là lý do tại sao các công ty thẻ tín dụng lại đưa ra những ưu đãi đó ngay từ đầu. Đây là những gì xảy ra khi bạn thực hiện tuân theo hệ thống. Khi bạn nhận được lần tăng lương tiếp theo, thay vì bị lạm phát chi tiêu ngốn hết toàn bộ số tiền tăng thêm, bạn đã có kế hoạch 50% số tiền lương sẽ được dùng để tăng tỷ lệ tiết kiệm và đầu tư, 25% sẽ được dùng để đẩy nhanh việc trả nợ và 25% còn lại có thể được sử dụng để cải thiện lối sống nếu bạn muốn. Bằng cách này, bạn thực sự trở nên giàu có hơn khi kiếm được nhiều tiền hơn thay vì chỉ trở nên đắt đỏ hơn. Khi bạn trả hết nợ, bạn không đột ngột có thêm tiền để tiêu xài. Bạn chuyển hướng khoản thanh toán đó sang khoản nợ tiếp theo hoặc vào các khoản đầu tư của mình. Khoản thanh toán không biến mất, nó được phân bổ lại để tạo dựng tài sản thay vì trả nợ. Đây là cách những người không có mức lương khổng lồ vẫn trở nên giàu có. Họ hiểu rằng mỗi đồng tiền đều có nhiệm vụ và nhiệm vụ đó thay đổi theo hoàn cảnh. Thực tế, điều tuyệt vời của hệ thống này là nó hiệu quả bất kể bạn kiếm được bao nhiêu tiền. Cho dù bạn kiếm được 8 triệu hay 80 triệu một tháng, các nguyên tắc vẫn giống nhau. Hãy ưu tiên trả tiền cho bản thân trước, biết rõ từng đồng tiền mình chi tiêu vào đâu, bảo vệ lịch sử thẻ tín dụng và kỷ luật trả nợ đúng hạn, xây dựng quỹ dự phòng khẩn cấp, đầu tư cho tương lai, xóa bỏ nợ nần và điều chỉnh theo những thay đổi của cuộc sống. Điều này không hào nhoáng, nó không mang tính cách mạng, nó sẽ không giúp bạn giàu có chỉ sau một đêm đâu nhé. Nhưng cuối cùng bạn sẽ giàu có và muộn còn hơn không bao giờ được.
Lý do hầu hết mọi người không bao giờ tích lũy được của cải không phải vì họ không kiếm đủ tiền, mà là vì họ không có một hệ thống. Họ đưa ra các quyết định tài chính dựa trên cảm xúc, sự bốc đồng và những gì mà những người bạn cũng đang kẹt tiền nói trong những buổi nhậu hoặc đi cà phê. Họ coi tiền bạc như một thứ bí ẩn và phức tạp, trong khi thực tế nó lại vô cùng đơn giản. Hãy kiếm nhiều tiền hơn số tiền bạn tiêu. Hãy bắt đầu số tiền chênh lệch, đừng làm điều ngu ngốc và hãy chờ đợi. Nhưng đây là lúc hầu hết mọi người hoàn toàn mất trí. Họ nghĩ rằng hệ thống này quá hạn chế. Họ nghĩ rằng lập ngân sách có nghĩa là họ không thể tận hưởng cuộc sống. Họ nghĩ rằng việc ưu tiên trả tiền cho bản thân trước có nghĩa là sống như một ẩn sĩ chỉ ăn mì gói và uống nước máy. Tôi không hề có ý đó. Ý tôi là bạn cần phải có chủ đích trong việc chi tiêu tiền bạc thay vì tùy tiện. Sự khác biệt giữa người nghèo và người giàu không phải là người giàu không tiêu tiền vào những thứ họ thích, mà là họ quyết định trước mình sẽ chi tiêu tiền vào những thứ gì, và sau đó họ tiêu tiền mà không cảm thấy tội lỗi, vì đó là một phần trong kế hoạch. Khi bạn có một hệ thống mà bạn biết chính xác mỗi đồng tiền bạn sẽ đi về đâu, bạn thực sự có thể thư giãn về tiền bạc thay vì lo lắng thường trực về nó. Ý tôi là thế này, nếu bạn đã dành dụm cho bản thân trước, nếu các hóa đơn của bạn đã được thanh toán, nếu quỹ dự phòng khẩn cấp của bạn đang tăng lên và bạn đã dành ra 1 triệu cho giải trí trong một tuần này, thì bạn có thể dùng 1 triệu đó vào bất cứ điều gì khiến bạn hạnh phúc mà không cảm thấy tội lỗi. Bạn không hề cướp đoạt đi tương lai của mình. Bạn không hề phá hoại kế hoạch tài chính của mình. Bạn chỉ đang tiêu số tiền mà bạn đã dành riêng cho việc giải trí. Vấn đề là hầu hết mọi người lại làm ngược lại. Họ tiêu tiền cho giải trí trước rồi lo lắng về việc liệu họ có trả đủ tiền cho các hóa đơn hay không. Sau đó hoảng sợ vì không có tiền tiết kiệm rồi cảm thấy tội lỗi về mỗi lần mua sắm. Đó không phải là sống. Đó là nỗi lo lắng về tài chính ngụy trang thành một lối sống. Khi bạn quyết định vấn đề quan trọng nhất trước tiên, khi bạn xử lý nhiệm vụ tài chính quan trọng nhất trước khi làm bất cứ điều gì khác, một điều thú vị sẽ xảy ra với não bộ của bạn. Bạn không còn cảm thấy thiếu thốn mà bắt đầu cảm thấy được trao quyền. Bạn sẽ không còn cảm thấy tiền bạc kiểm soát mình mà bắt đầu cảm thấy mình kiểm soát được tiền bạc. Bạn hãy ngừng đưa ra những quyết định từ tâm thế thiếu thốn và bắt đầu đưa ra quyết định từ tâm thế dư dả. Mà này, hãy để tôi nói cho bạn một điều gì sẽ xảy ra khi bạn không ăn con ếch. Khi bạn chờ đến cuối tháng mới xem còn lại bao nhiêu tiền để tiết kiệm, khi bạn coi đầu tư như một việc làm thêm thay vì một ưu tiên hàng đầu, bạn trở thành cái mà tôi gọi là người hay trì hoãn việc quản lý tài chính. Bạn cứ tự nhủ rằng mình sẽ bắt đầu tiết kiệm vào tháng tới. Bạn sẽ đầu tư khi được tăng lương. Bạn sẽ lập quỹ dự phòng sau khi trả hết nợ thẻ tín dụng, vay tiêu dùng hoặc trả góp này. Bạn sẽ bắt đầu quan tâm đến tương lai của mình vào ngày mai. Nhưng ngày mai chẳng bao giờ đến. Tháng tới và cứ thế trôi qua thành năm sau. Khoản tăng lương đó nhanh chóng bị lạm phát chi tiêu nuốt chửng trước khi bạn kịp nhận ra. Thẻ tín dụng được trả hết nợ rồi lại lập tức bị nợ chồng chất. Vì bạn không bao giờ giải quyết được những thói quen chi tiêu tiềm ẩn đã tạo ra được những khoản nợ ngay từ đầu. Bạn sẽ dành cả đời chờ đợi đến thời điểm hoàn hảo để bắt đầu tích lũy. Nhưng thời điểm hoàn hảo đó không bao giờ đến vì bạn cứ chờ đợi. Vậy nên, đây là lựa chọn của bạn. Bạn có thể tiếp tục làm những gì bạn vẫn luôn làm và tiếp tục nhận được những gì bạn vẫn luôn nhận được. Hoặc bạn có thể nuốt con ếch đó vào kỳ lương tiếp theo. Hãy trả tiền cho chính mình trước, tuân theo hệ thống và nhìn vào tương lai của chính bạn. Cảm ơn. Khoảng 20 năm nữa, khi bạn đang nhâm nhi cà phê ở một quán quen, trong khi những người bạn kẹt tiền của bạn vẫn đang than vãn về tiền bạc, con ếch sẽ có vị kinh khủng khi nuốt xuống. Nhưng tự do tài chính thì lại có vị ngọt ngào ở phía bên kia. Mà bạn nào muốn đọc quyển sách của Brian Tracy với tựa đề là Để hiệu quả trong công việc và từ bỏ thói quen trì hoãn thì mình có để ở phần mô tả hoặc là bình luận. Bạn có thể ấn vào đó và mua nhé.